Một ngày đẹp trời nọ, khi mọi người đang vui vẻ sinh sống, thì một quái thú ở đâu bỗng dưng xuất hiện, tấn công 91 chùa láng. Con quái thú tên Tuấn Tú ra những đòn tấn công nhanh như Ariana bổ sâu, khiến mọi người hoảng loạn không kịp kháng cự. Không thể ngồi im trước tình hình đó, tại Phở Tu 91 chùa láng, tiến sĩ Minh Mẫn nhanh chóng triệu tập các anh em siêu nhân nhằm đánh bại kẻ thù gớm ghiếc. Họ đều là những sinh viên năm nhất có sức mạnh thần kỳ. Siêu nhân đỏ, mạnh mẽ, mang sức mạnh cơ bắp tới 6 múi cuồn cuộn. Siêu nhân xanh, thông thái, có sức mạnh trí tuệ, chỉ số IQ full 300/300. Siêu nhân vàng là một người lạc quan, mang trong mình sức mạnh tự nhiên của gió, nước, sấm và chớp. Siêu nhân hồng mang sắc đẹp nghiêng nước nghiêng thùng, có khả năng tỏ ra cute vô đối và bắn tim không hề biết mệt. Siêu nhân đen là một anh chàng cẩn trọng và mang sức mạnh huyền bí của bóng đêm. Cả 5 anh em siêu nhân nhanh chóng được triệu hồi, hừng hực khí thế tiêu diệt kẻ thù. Tuy nhiên ai cũng muốn thể hiện bản thân, không ai chịu nhường ai hết. Anh chàng siêu nhân đỏ dùng sức mạnh tay chân để tấn công và chỉ 5 giây sau thì đỏ đã over game. Không hề kém cạnh, siêu nhân xanh dùng bộ óc phán đoán của mình cùng chiếc máy tính Casio tính toán hướng tấn công, nhưng chưa kịp tính xong thì đã bất tỉnh nhân sự trước một làn lửa mỏng của đối thủ và chiếc máy tính Casio thì bay ra xa cả ngàn mét. Siêu nhân vàng hăng hái chiến đấu với sức mạnh tự nhiên, thi triển những kỹ năng đặc biệt như hô mưa gọi gió, sấm chớp đùng đùng, nhưng rồi cũng bị knock out bởi một tia lửa cực mạnh. Đến lượt siêu nhân hồng xuất hiện. Cô ta sử dụng mỹ nhân kế bằng cách bắn tim thả thính chiêu chiêu các kiểu. Nhưng bẽ bàng thay, quái vật không hề đam mê tử sắc. Nó thản nhiên quật ngã cô nương xinh đẹp trước sự ngỡ ngàng của mọi người. Trong khi chờ đợi các siêu nhân khác phô trương sức mạnh của bản thân, siêu nhân đen do đứng quá lâu dưới nhiệt độ 40 độ C nên đã say nắng và bất tỉnh nhân sự. Trước tình hình nguy cấp đó, tiến sĩ Minh Mẫn tập hợp các siêu nhân lại và nói: các cậu vẫn chưa thực sự hiểu được ý nghĩa của một nhóm. Hãy nhớ, các cậu được tập hợp lại một biệt đội, mục tiêu chung duy nhất của các cậu là đánh bại con quái thú Tuấn Tú kia, chứ không phải thể hiện xem là ai mạnh hơn hay ai giỏi hơn. Chỉ khi các cậu biết cách phối hợp cùng nhau một cách hợp lý và thông minh, sức mạnh của mỗi cá nhân mới tạo nên tổng lực của tập thể và có thể đạt được mục tiêu chung của nhóm. Các cậu đã hiểu chưa? Các siêu nhân sau khi nghe lời tiến sĩ, mỗi người đều nhận ra thiếu sót của bản thân khi làm việc nhóm. Họ đã ngồi xuống nói chuyện với nhau, lắng nghe và tìm hiểu về nhau, thảo luận và đưa ra chiến lược hợp lý, sử dụng thế mạnh của mỗi cá nhân để hợp sức tiêu diệt con quái thú đáng ghét, trở thành một nhóm lấy tên là biệt đội anh hùng. Các siêu nhân bước vào trận chiến tiêu diệt quái thú lần thứ 2, nhưng với sức mạnh tập thể và tinh thần đồng đội mạnh mẽ. Siêu nhân xanh sử dụng trí óc tính toán chiến lược cụ thể, đứng từ xa chỉ huy và lãnh đạo nhóm. Siêu nhân hồng xuất chiêu đầu tiên, quyến rũ bắn tim và thính tới tấp làm quái thú không khỏi động lòng mà mê mẩn đắm say. Lợi dụng tình hình đó, siêu nhân đen sử dụng năng lượng bóng đêm làm mờ mắt quái thú. Cùng lúc đó, siêu nhân đỏ tung hết thần trưởng cơ bắp mà đấm đá túi bụi, siêu nhân vàng hô mưa gọi gió tạo sấm sét. Tất cả cùng tổng lực tấn công khiến quái thú Tuấn Tú không còn sức lực mà chống trả nữa. Trước sức mạnh tổng hợp của biệt đội anh hùng, con quái thú chỉ còn đường rẽ đành đạch ra mà chết. Biệt đội hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình, cùng đứng khoác vai nhau tận hưởng và chia sẻ thành công của nhóm. Tiến sĩ Minh Mẫn cất lời: các cậu đã thực sự hiểu được những gì tôi nói và phát huy nó rất hiệu quả. Các cậu đã biết tận dụng không chỉ điểm mạnh mà cả điểm yếu của từng người để hỗ trợ và bổ sung cho nhau, biết suy nghĩ cho cả tập thể, đặt xuống cái tôi mà cấy vai sát cánh, trở thành đồng đội của nhau, cùng nhau tạo nên sức mạnh vĩ đại. Đó chính là ý nghĩa và sứ mệnh của một nhóm làm việc hiệu quả. Tôi rất tự hào về các cậu, biệt đội anh hùng. Câu chuyện về biệt đội anh hùng đến đây là kết thúc. Mong rằng qua video nhỏ này, bạn có thể tìm ra được ý nghĩa và sức mạnh của một nhóm. Chúc các bạn sớm tìm được team của riêng mình nhé.